you would want to go into the 3-period name lesson. And after that, before you end this, you are going to do one more, one small bit of it that we need to show the child. Và trong cái bài trình bày của mình thì sau khi mình đi đến giai đoạn 2 rồi thì trước khi mình đi sang giai đoạn 3 thì có một số thứ mình cần phải cho trẻ, mình cần phải chỉ cho trẻ thấy. So you know that this is the unit, the 10 and the 100. Các bạn đều biết ở đây là đơn vị 10 và 100 đúng không? This is our 1000. What would this be? 10,000. And this is 100,000. Let the children answer you. Và tiếp theo là mình hỏi trẻ ha, đối với cái khối đầu tiên, một khối nhỏ màu trắng này thì đây là ngàn, và mình chỉ vào cái hàng, mình hỏi trẻ đây là gì, và mình để cho trẻ trả lời ha, là 10.000 và 100.000. And what is this one? We called it as million. Và đây là gì? Chúng ta gọi nó là triệu. And so show the children how the unit, the 10 and the 100 belong to the simple level. The 1000, the 10,000 and the 100,000 belong to the 1000 level. And this one, the million level. And keep the cards there. Và sau đó thì mình sẽ cho trẻ thấy ha, mình cho trẻ thấy là những cái này, những cái học cụ ở đây nó thuộc vào những cái lớp nào. Như đầu tiên là nó sẽ thuộc vào cái lớp đơn vị, tiếp theo là đến lớp ngàn và sau đó là đến lớp triệu. And once the children do this, please remember that if you don't want to keep the card, you can write it and you can place a slip there which says simple level, 1000 level, million level. Và mình sẽ đặt những cái tấm thẻ có những cái tên của những cái lớp này ở đây ha. Nếu mà mình không có thẻ thì mình có thể sử dụng những cái giấy và mình viết nó lên, mình viết cái tên của nó lên và mình đặt nó ở đây. Okay. There's another presentation that I would like to offer you with the symbols. That's the way we give numbers to the children. You already saw how we gave it with the wooden hierarchical material. That is one way of doing it. There is another way which I'm going to show you. Và bây giờ tiếp theo thì tôi muốn cho các bạn xem cái bài trình bày mà mình sẽ cho trẻ xem cái ký hiệu, cái số của nó. Thì các bạn đã thấy một cách ở trong chúng ta làm với học cụ các mặt bằng gỗ, và nó còn một cái cách khác nữa mà tôi muốn cho các bạn thấy. So if there are no doubts to the previous one, we'll go ahead with this. Và nếu mà các bạn không còn thắc mắc gì với phần vừa rồi thì mình sẽ đi tiếp ha. So let me show you the material that we have. This is one of the material. We call this, we are going to be using this material for something else also. We call this as the bank material or the bank game. Và bây giờ để tôi cho các bạn xem cái học cụ, thì cái bộ học cụ này mình sẽ còn dùng nó cho những cái hoạt động khác nữa, và tên của cái học cụ này mình gọi nó là học cụ ngân hàng hoặc là trò chơi ngân hàng. If you don't have this material, you can also make the cards, right? You can take the cards and you can write the numbers according to their colors. Green for unit, 10s in blue, and the 100s in red, and so on. Và nếu như mà các bạn không có cái bộ học cụ này thì các bạn cũng có thể tự làm ha. Mình tự làm, mình in ra rồi mình dùng những cái giấy và mình viết những cái số lên theo cái mã màu của nó, như là đơn vị thì xanh lá, 10 thì xanh dương, 100 thì màu đỏ, cứ tương tự, cứ tiếp tục như vậy. So for this also you are going to be inviting the children, okay? You will ask them to lay 2 mats and you're going to show them that this is the material that you wanted and bring it to your mat. Thì mình sẽ mời trẻ và mình sẽ nói trẻ là trải 2 tấm thảm ra, sau đó mình sẽ chỉ cho trẻ cái học cụ này và mình nói mình cần học cụ này và yêu cầu trẻ mang học cụ về thảm. Okay. So let's begin, right? So can I have somebody as a child over here? Bây giờ mình sẽ bắt đầu ha. Tôi có thể có một bạn nào làm trẻ cho tôi được không?
Có ai làm trẻ cho cô được không ạ? Để làm cho Yên ơi. Dạ. Okay, Sĩ will be your child. Yeah, hi, C. So you are my child for this now. Okay. So, see what is this? Đây là gì? Đơn vị. Unit. And we have another name for unit. What do we also call it? Mình có một cái tên khác cho đơn vị, mình gọi nó là gì? Một. One. Yes, so this is one. What about this one? What do we call this? Còn đây thì sao? Mình 10. gọi nó là gì? 10. And what about this one? Còn cái này thì sao? 100. How many zeros? How many zeros are there? Có mấy số không ở đây? 2 ạ. Two. What do you think we call this one? Con nghĩ chúng ta gọi đây là gì? Thousand. 1.000. Thousand, yeah. And there are 3 zeros. Đây là ngàn và nó có 3 số không đúng không? So see this one here. We call this as 10,000. Con có thấy ở đây không? Mình gọi nó là 10.000. And can you tell me how many zeros are there in our 10,000? Con có thể nói cho cô là mình có bao nhiêu số không ở trong 10.000 không? 4 số không ạ. Yes. And this one we call as our 100,000. And can you tell me how many zeros are there? Và ở đây mình gọi là 100.000. Con có thể cho cô biết là nó có bao nhiêu số không ở đây không? We have 6. Con có 6. 5 số không. 5 zero. Yes, we have 5 zeros over here, right? So let's keep it. Mình có 5 số không ở đây, mình hãy đặt nó lên đây. And this one, we call it as, this is what we called as 1,000, which we said that it is also called as, what was the name? 1,000. Ở đây mình có ngàn. Và con có nhớ là mình có một cái tên khác cho ngàn không? Mình gọi nó là gì? Million. Triệu. Yes. It's a million. And how many zeros do you find in a million now? We have 6 zero. Nó là triệu và con thấy nó có bao nhiêu số không ở đây? Mình có 6 số không. You have 6 zeros there, right? So this is how we are going to be placing. So see, what is this? Look at the cursor. Và đây là cách mà mình sẽ đặt nó ha. Con thấy đây là gì? What about this one? 10, 100, 1.000, 10.000, 100.000, 1 triệu. Yeah, and with that you can then go ahead and do the second period lesson with a lot of commands. So I can ask C. So see, what I have over here, this is going to be my 10,000. Okay, can you point out at million for me? Và sau đó là cái giai đoạn đầu tiên ha. Bây giờ mình đến giai đoạn thứ hai thì mình có thể đưa ra những cái mệnh lệnh, chẳng hạn như là Sĩ ở đây cô có 10.000, con có thể chỉ cho cô là triệu ở đâu không? Or I can also say, see, can you take 100,000 and go and show it to your friend over there? Hoặc là Sĩ con có thể lấy 100.000 và con đến cho bạn con ở đằng kia xem nó được không? Or I can say, can you take 1,000 and keep it on the shelf and take 1 million and go and keep it next to it? Hoặc là nói rằng là con có thể lấy ngàn và đặt lên cái kệ ở đằng kia, rồi sau đó con lấy triệu và đặt ở bên cạnh nó được không? So the second period can have a lot of commands with a lot of variety and you can move the material. Và ở trong cái giai đoạn thứ hai này thì mình sẽ có rất là nhiều những mệnh lệnh khác nhau và mình có thể di chuyển những cái học cụ ở đây. You remember some of the games that we did with the wooden hierarchical material? If it is possible, you can use those over here also. I'm not get what you mean. In the previous session with the wooden hierarchical material, we did some activities, right? Yes. We asked the child to close his eyes and we changed the way we keep it and he had to correct it. So some of those activities can be repeated over here. Over here, I mean with this material? With this presentation, yes. With this presentation? Yes. Và như hôm trước ở trong cái học cụ các vật bằng gỗ thì mình cũng có những cái hoạt động mà di chuyển
mang học cụ để thì mình cũng có thể làm cùng với cái bài trình bày ở đây luôn ha. Okay, and in my third period, I can straight away, I can mix up and ask the child to place it in an order and give me the names. Và đến cái giai đoạn thứ ba thì mình sẽ đặt nó lộn xộn, rồi sau đó sắp xếp lại và sau đó nói trẻ đưa ra cái tên gọi cho nó. And once you finish that, the child already knows the simple level and the 1000 level and the names. So the child can straight away keep the cards. You can ask the child to keep the cards. Và đến cái thời điểm này thì trẻ đã biết là những cái số nó thuộc vào những cái lớp nào rồi, đúng không ạ? Thì lúc này trẻ có thể đặt được những cái tấm thẻ của những cái lớp ở bên dưới những cái hàng của nó. Okay, so once the child has done this, okay, our presentation doesn't end here, because it is going to be with our I want the child to read the numbers. So are you ready? See, I have something else that we are going to be doing. Và cái bài trình bày nó không dừng lại ở đây, mà tôi muốn trẻ đọc những cái số này. Thì bây giờ các bạn đã sẵn sàng để xem tiếp chưa? Okay, so I'm sharing a blank document here. So see,